Sự trở lại của người chơi cấp SSS. Chương 1. Trên một chiến trường combat giữa hội Ragnarok và một tên người chơi duy nhất, hàng trăm mũi tên đang cùng lao về một phía. Mà ở những nơi khác gần đó, đám đồng đội cũng đang yểm trợ cô ta tấn công tên kia. Sau khi loạt tên vừa bắn ra, ngay lập tức cô ta đã kích hoạt kỹ năng tàn phá huyết. Mà cô gái sử dụng cung này chính là Artemis, người chơi xếp hạng thứ 26 trong bảng xếp hạng tổng và đứng thứ 19 của hội Ragnarok. Gần đó một người chơi khác cũng đang sử dụng vô không kiếm. Anh ta là Hot, người chơi xếp hạng tổng thứ 33 và đứng thứ 22 trong hội Ragnarok. Liên tục hai người chơi xuất ra liên tiếp những kỹ năng để tấn công tên kia. Từ một nơi khác, một người cũng đang vội vã chạy tới tiếp cận gã. Anh ta là Helios, người chơi xếp hạng thứ 19. Vung thanh kiếm của mình, anh ta hét lớn: "Hôm nay sẽ là ngày tàn của ngươi, Rokan." Thanh kiếm chém xuống một nhát, uy lực đủ sức hủy thiên diệt địa. Không nghĩ được, tên kia lại chỉ dùng một tay, không tốn chút sức đón đỡ thanh kiếm. Bàn tay hắn khẽ vận lực, thân kiếm đã xuất hiện vô số vết nứt. Cười một cách ngạo mạn, tên người chơi kia hỏi lại: "Ngày tàn sao? Là của ta à?" Chỉ thấy kẻ này, tướng người cao lớn, khuôn mặt dữ tợn. Trên tay trái của hắn lúc này đang cầm một chiếc rìu, mà đối thủ của hắn, Helios, đang run rẩy không thể cử động. Bất chợt, đôi mắt tên kia rực sáng, chỉ thấy lưỡi rìu trên tay hắn vung lên quét ngang. Thân hình của Helios đã chia làm hai nửa. Lúc này hệ thống bắt đầu cưỡng chế anh ta đăng xuất. Nhìn gã người chơi, anh lẩm bẩm chửi gã quái vật khốn khiếp này. Thu lại vũ khí, tên kia cất giọng ngạo mạn: "Ngươi nghĩ Rokan vĩ đại lại để một kẻ như ngươi giết ư?" Mà kẻ này chính là Bạo lực Vương Rokan, kẻ xếp hạng thứ 12 trong trò chơi, cũng là người chơi solo cấp SSS không thuộc bất cứ bang hội nào. Đang đắc ý thì một giọng nói phía sau hắn cất lên: "Ngươi chỉ là thứ sâu bọ của thần mà thôi." Quay lại nhìn, kẻ vừa cất lời là Skadi, người chơi thuộc hội Ragnarok, xếp hạng tổng thứ 17. Cô ta khẽ quét bàn tay, một trận bão tuyết đã thổi tới Rokan. Thanh máu của anh nhanh chóng giảm xuống. Lúc này, anh chỉ còn 60% sinh lực. Trong trạng thái nửa đóng băng, anh hỏi lại: "Ta là sâu bọ sao? Vậy thì bọn ngươi cũng chỉ là ruồi mà thôi." Gầm lên, anh kích hoạt kỹ năng tiếng gầm chiến tranh. Từng đợt sóng âm liên tục phát ra đánh tan lớp băng quanh người Rokan. Tất cả mọi người đều dính trạng thái làm choáng. Vung cây rìu của mình, anh tuyên bố: "Ta sẽ quét sạch lũ giả mạo các ngươi." Khi còn đang lao tới những tên đó thì đột nhiên ở gần anh xuất hiện những tia điện màu hoàng kim. Chỉ ít giây sau, một cột sét đánh thẳng xuống vị trí của anh. Khi cột sét biến mất, Rokan lúc này vẫn còn trong tư thế giơ cây rìu nên chống đỡ cột sét, mà hệ thống cũng báo cho anh biết rằng mình chỉ còn 30% sinh lực. Tức giận nhìn kẻ đánh lén, chỉ thấy hai bóng người cao lớn, trên thân từng đạo điện hồ lập lòe, một vàng một trắng đang bay về phía anh ta. Hai kẻ đó chính là Rớt, người chơi xếp hạng 2, phó hội trưởng hội Ragnarok, và Thor đứng thứ 4 bảng xếp hạng tổng, đồng phó hội trưởng. Nhìn hai kẻ kia, Rokan thách thức: "Lại là hai tên Pikachu các ngươi à? Xuống đây coi nào." Mỉm cười, Rớt cúi đầu cung kính. Khó hiểu khi thấy hai kẻ này lại có hành động tôn kính quá mức với mình, anh cũng thầm thắc mắc. Nhưng nghĩ ra điều gì, Rokan quay đầu lại nhìn, kẻ mà anh ghét nhất đã xuất hiện. Từ trên trời, một người vận khôi giáp sáng loáng đang bay về phía mình. Đằng sau hắn hàng chục mũi giáo như tạo ra từ ánh sáng, xếp thành một vòng tròn chậm chạp luân chuyển quanh thân anh ta. Kẻ vừa đến chính là vua sáng thế, Odin, người đứng đầu bảng xếp hạng, đồng thời cũng là hội trưởng hội Ragnarok. Nhìn hắn ta bằng con mắt căm tức, Rokan gào to: "Tên khốn, Odin!" Đáp lại, Odin chỉ khẽ chụm tay, vô số ngọn giáo như mưa lao xuống đầu Rokan. Nắm chặt cây búa, Rokan liên tục vung lên chém tan vô số quang thương. Bất ngờ hệ thống vang lên thông báo: "Bạn đã bị một sức mạnh chế ngự. Tốc độ di chuyển và tấn công sẽ bị giảm đi 30%. Sau khi bị dính hiệu ứng, cơ thể cậu ta dần chậm lại. Cuối cùng thì cậu cũng bị những ngọn thương đâm trúng." Mà lúc này trên bầu trời, số lượng quang thương đã tăng gấp 10 lần lúc trước, đang chuẩn bị lao tới. Nhìn vào đống quang thương, cậu thầm mắng: "Tên khốn rối loạn nhân cách." Đôi mắt của cậu dần khép lại, một tiếng thét đau đớn vang lên, vô số quang thương lao đến, đâm xuyên qua người cậu. Sau khi trận mưa thương kết thúc, những kẻ được xưng tụng là thần trong trò chơi này đang đứng nhìn kẻ thù của mình lúc này chỉ còn thoi thóp một hơi thở. Odin từ từ tiến tới phía cậu ta, thấy kẻ thù của mình, cơ thể đã không còn nguyên vẹn, ông ta buông ra một câu: "Tiếc thật." Nhìn Odin bằng ánh mắt oán hận, lúc này Rokan đã không còn đủ sức cất lời. Thở dài một tiếng, Odin cất giọng: "Thật tiếc cho một kẻ đã từng đứng đầu bảng xếp hạng như ngươi, giờ lại thành ra thế này. Đến lúc bỏ cuộc rồi đấy." Chìa bàn tay về phía gã, Odin đưa ra đề nghị: "Về với ta nào, ta sẽ trả lại nhà ngươi những gì đã mất, và còn cho ngươi nhiều hơn thế."
Nghe được lời này, Rokan cười như điên dại, dùng chút sức tàn, hắn nhấc bàn tay của mình lên, đưa ngón tay giữa về phía Odin, hắn khó nhọc thốt ra từng chữ. Cút đi thằng khốn, tao sẽ sớm tiêu diệt mày, coi chừng đó. Nhìn hắn bằng ánh mắt tiếc nuối, Odin nâng tay lên cao, chỉ một cái phẩy tay, hắn đã lấy đi mạng sống của Rokan. Hệ thống lập tức thông báo người chơi đã chết. Trừng phạt, người chơi sẽ bị giảm cấp độ, một số vật phẩm ngẫu nhiên sẽ bị rơi ra. Bạn đã bị ép buộc đăng xuất. Lúc này tại thế giới thật, buồng trò chơi cũng được mở ra. Rokan tức tối ngồi dậy, hắn vào đầu bứt tai tức giận. Chưa xả được cơn tức, hắn liên tục đấm liên tiếp xuống sàn nhà. Mà lúc này, ông anh tầng dưới cũng đã quá quen với thói xấu của tên này, nên cũng chỉ tiếp tục chuyển kênh trên TV đến chương trình có mấy em hot girl, rồi chờ cho tên điên kia đau tay sẽ tự giác dừng lại. Thấy vậy sau một hồi xả giận, cuối cùng anh chàng cũng chịu dừng tay. Anh bắt đầu nhớ lại tất cả. Game thế giới ảo, Telos, vài năm trước đột ngột xuất hiện, nhanh chóng nó đã trở thành cơn sốt. Trong thế giới này, người chơi có thể hóa thân thành bất kỳ ai. Đồ họa và cảm xúc chân thật tới mức khó phân biệt với thực tế. Thế giới trong trò chơi thậm chí còn lớn hơn cả trái đất. Những NPC hành động như người thật. Hắn đã từng là kẻ mạnh nhất ở thế giới đó, đứng vị trí nhất trong lĩnh vực solo, người chơi cấp SSS mạnh nhất với lớp nhân vật Berserker, bạo lực vương Rokan. Nhưng sau khi tên kia xuất hiện, mọi chuyện đều thay đổi. Tên Odin đó đã đàn áp anh ta về mọi mặt. Tính cả lần vừa rồi, tổng cộng đã 8 lần hắn bị hội Ragnarok hội đồng. Mà sau mỗi lần chết đi cấp sẽ bị giảm, vật phẩm cũng sẽ rơi ra ngẫu nhiên. Càng nghĩ anh càng tức, vậy là mặt sàn lại phải chịu cơn giận thay cho gã Odin. Nhìn những kẻ khác khoe nhà khoe xe kiếm được từ game, cậu có chết cũng không từ bỏ sau khi bị những kẻ kia đánh bại. Mở khoang kết nối, cậu quyết định sẽ vào game một lần nữa. Vừa đăng nhập, cậu đã bị nhóm Ragnarok cam vị trí. Nhìn bản mặt tên Odin, cậu lao đến muốn giã nát từng đứa trong bọn chúng. Nhưng đời thì không như mơ, hiện thực lại vả vào mặt cậu một cú đau điếng. Nằm trên mặt đất đón nhận thất bại thứ 9. Nhìn lên những kẻ đã đánh bại mình một cách bất lực, cậu chỉ biết cắn răng nuốt hận. Hệ thống vang lên thông báo, bạn không còn được giữ danh hiệu bạo lực vương do thất bại quá nhiều. Nghe thông báo, hắn gào lên đau đớn. Bảng thông báo vừa biến mất, khuôn mặt đáng ghét của Odin lại hiện ra. Bằng một giọng trầm chậm hắn mỉa mai, vậy là ngươi đã mất danh hiệu danh cơ rồi, giết người chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Sau khi cười nhạo hắn, tất cả đều quay đầu bỏ đi, ở lại một mình gặm nhấm nỗi đau. Cuối cùng thì hắn thực sự đã mất hết tất cả. Danh hiệu bạo lực vương, cấp độ, vật phẩm. Hắn hét lên giận dữ. Từ đó, huyền thoại về Rokan, kẻ bạo lực và hùng mạnh nhất Telos đã kết thúc một cách thảm hại. Thời gian sau đó, hắn chẳng thèm động tay vào bất cứ chuyện gì cả, ngày ngày hắn chỉ biết ngủ vùi trong thất bại. Chẳng có cái gì gọi là điều kỳ diệu. Hắn ngày càng yếu đi và không thể đánh bại bất kỳ ai trong đó. Sờ lên cổ, hắn chợt nhớ ra mai đã là ngày nộp tiền nhà. Hắn uể oải đứng dậy tìm mấy thứ có thể bán được để đắp đổi qua ngày. Nhưng hắn chợt nhận ra, khoang kết nối của hắn không cánh mà bay. Nhưng nghĩ ra điều gì, hắn vội nhìn quanh căn phòng. Đột nhiên chiếc điện thoại đổ chuông, một dòng thông báo hiện lên. Game thực tế ảo Telos sẽ sớm ra mắt. Hết chương 1. Sự trở lại của người chơi cấp SSS. Chương 2. Phát hiện mọi vật đã thay đổi sau khi tỉnh dậy, ngay lập tức Koran chạy ngay tới chỗ bạn mình đang làm việc. Sau khi hỏi cậu bạn đây là thời điểm nào, nhận được câu trả lời, cậu bàng hoàng đến 1 phút sau mới thốt ra được. Năm 2021 sao? Đây là sự thật à? Nhìn cậu ta như thể tên điên, cậu bạn cảm giảm. Tất nhiên là thật rồi, mà sao lại hỏi về ngày tháng thế? Nhìn cậu bạn Koran nghiêm túc hỏi. Cậu vẫn là Giang Hích On đúng không? Nhìn anh ta một cách kỳ quái, cậu bạn trả lời. Không, tôi thì là ai, anh có khỏe không thế? Nghe xong cậu hét lớn rồi chạy ra khỏi cửa hàng. Dõi theo bóng lưng cậu ta, anh bạn cũng lắc đầu đoán rằng cậu ta bị sang chấn tâm lý sau khi bị bạn gái bỏ. Lúc này, ở ngoài đường, Koran lúc này đang thở gấp nhìn xung quanh. Cậu nhận ra đây chính là nơi mình sống cách đây 3 năm. Anh bán hàng vừa rồi, cửa hàng tiện lợi cậu vừa đến, tất cả giống với 3 năm trước. Nhớ lại đoạn ký ức cuối cùng, sau khi bị hội Ragnarok scam lần thứ 9 rồi bỏ mặc cậu làm thoi thóp, cậu đã bị một tia sét màu lam đánh trúng. Vừa mở mắt, cậu đã xuyên không đến thời điểm 3 năm trước khi Telos ra đời. Nhưng nghĩ ra điều gì, Koran nở một nụ cười độc ác. Chợt nhớ đến Odin, cậu cho rằng tất cả những thứ này đều là trò của hắn. Cười phá nên cậu chắc mẩm, gã Odin đang dùng một kỹ năng nào đó để điều khiển tâm trí cậu. Hít một hơi dài, cậu hét lớn tên hắn. Odin, mau ra đây mà đánh nhau đường đường chính chính, đừng trốn như rùa nữa. Kết cục, cậu bị mời vào đồn uống trà. Sau khi xem qua tội trạng của cậu, anh cảnh sát bắt Rokan phải hứa sẽ không tái phạm mới thả ra. Đứng trước cửa đồn cảnh sát, cậu bần thần suy nghĩ.
Hình như mấy đòn tấn công tâm trí không thực tế như vậy được. Mà hắn dùng ảo giác với mình để làm gì cơ chứ? Nhìn vào cây cột điện bên cạnh, cậu quyết định chơi lớn. Sau khi đếm đến 3, cậu bèn dùng đầu mình để kiểm tra chất lượng của cột điện. Khi xác nhận cột điện này đạt tiêu chuẩn, cậu cũng chắc chắn được đây không phải ảo giác. Sáng hôm sau, tại phòng gym gần nhà, Rokan lúc này đang chăm chỉ luyện tập với bao cát. Nhìn từ bên ngoài, những gymer khác cũng tự hỏi thứ mà cậu ta đang tập là môn võ gì. Tung một cú đấm như trời giáng vào bao cát, cậu cười thầm. Tất nhiên là các người không biết đó là thứ gì rồi, bởi đây là môn võ do ta tự sáng tạo ra mà. Những động tác này, Rokan đã đúc rút ra trong quá trình chiến đấu tại Thelos. Sau khi Thelos phát hành, mọi người sẽ đổ xô đi tập võ. Vì khác với những trò chơi khác chỉ dùng chuột và bàn phím, trò chơi thực tế ảo Thelos lại liên quan đến việc điều khiển bản thân. Nên cấp bậc của bạn có cao thế nào, không có kỹ năng điều khiển thì bạn vẫn thua như thường. Muốn trở thành người chơi giỏi nhất, bạn phải hiểu từng thớ cơ trên cơ thể. Sau một thời gian, cuối cùng cậu đã chấp nhận được hiện thực, mình đã quay về 3 năm trước. Đó là thời điểm vài tháng trước khi Thelos ra đời. Nghĩ đến việc có cơ hội thứ hai phục thù, cậu cười như một tên điên mà không để ý những người khác đang chú ý đến mình. Nghĩ về đến hội Ragnarok, cậu thầm hứa sẽ cho những kẻ đó thấy được sức mạnh mới của cậu. Cậu sẽ dần chúng ra bã, từng tên một. Một tháng sau đó, cuối cùng thì chiếc buồng kết nối cũng đã được chuyển tới. Nằm vào khoang chuyển đổi, cậu chuẩn bị kết nối vào Thelos. Sau tiếng đếm của hệ thống, cuối cùng cậu cũng đăng nhập. Mở mắt ra, khung cảnh đăng nhập quen thuộc hiện ra trước mắt cậu. Cậu thốt lên. Đây đúng là thế giới Thelos rồi. Hệ thống cũng phát ra tiếng nhắc nhở. Du hành giả thân mến, hãy cho chúng tôi biết tên của bạn. Không do dự hắn hô lớn. Rokan, tên tôi là Rokan. Lập tức hệ thống bắt đầu chuyển đổi ngoại hình của người chơi. Khung cảnh nhanh chóng chuyển đến một ngôi làng đang bị hỏa hoạn. Lúc này, một lũ goblin đang cướp phá khắp nơi. Koran nhanh chóng được dịch chuyển đến nơi đó. Đâu đâu cũng thấy cảnh những dân làng đang bị lũ quái giết hại không thương tiếc. Hệ thống lại hiện lên thông báo, bạn có muốn nhận hướng dẫn không? Nếu từ chối bạn sẽ không nhận được phần thưởng tân thủ. Không suy nghĩ, Rokan chọn có. Ngay lập tức tiếng một con quái phía sau vọng lại. Con goblin cấp 2 đã chú ý đến cậu, nâng chùy nó lao về phía anh chàng. Nhanh chóng, cậu nhặt chiếc rìu bên cạnh mình. Còn chưa kịp hành động, con quái đã thấy một cảnh tượng hãi hùng. Tên tân thủ này lại nhìn nó bằng đôi mắt chết chóc, trong khi vung cây rìu bổ về phía nó. Ngay lập tức con goblin đã bị chém làm đôi. Nở một nụ cười thỏa mãn, hắn nói: mau quỳ xuống, vì bạo lực vương đã trở lại rồi đây. Hết chương 2. Sự trở lại của người chơi cấp SSS. Chương 3. Sau khi đăng nhập vào hệ thống, Rokan đã được đưa đến một ngôi làng đang bị goblin cướp phá. Ngay lập tức, cậu đã tiêu diệt con goblin xấu số khi dám chạy lại gây sự. Sau khi bị giết, xác con goblin dần tan biến. Hệ thống vang lên thông báo: bạn đã hạ gục được đối thủ mạnh hơn mình, bạn đã nhận được danh hiệu chiến binh ra đời, hãy tự hào về kỹ năng của bạn. Hiệu ứng: điểm sức mạnh tăng 1. Nghe vậy Rokan vô cùng thỏa mãn với danh hiệu mới. Đây cũng là điểm đặc trưng của Thelos, hệ thống thành tựu. Khi một người thực hiện một hành động đặc biệt hay làm những thứ gần như không thể với họ, hệ thống sẽ ghi nhận và tặng quà cho bạn. Cắm đầu vào farm quái là cách không hiệu quả nhất để tăng tiến sức mạnh ở đây. Rokan chẳng mấy ngạc nhiên khi mình không được nhận thêm bất kỳ điểm kinh nghiệm nào cả. Điều duy nhất cần làm là sống sót vượt qua ngôi làng toàn goblin này. Nên chiến thuật hiệu quả nhất là hạn chế giao tranh và trốn thoát khỏi đây. Việc đối đầu với lũ goblin khi đang ở cấp độ 1 là hoàn toàn không thể, nhưng Rokan muốn thử một cách khác. Thời điểm 2 tháng sau khi trò chơi ra mắt, một người chơi tên Tôn Kín đã xuất hiện. Anh đã khám phá ra tại sao mục tiêu của màn khởi đầu lại là sống sót chứ không phải là chạy trốn. Nghe đồn sau khi hoàn thành nó bằng một cách khác, anh ta đã nhận được phần thưởng còn giá trị hơn cả hoàn thành nhiệm vụ cơ bản. Bước đi đầy tự tin, anh muốn hoàn thành nhiệm vụ này một cách hoàn hảo nhất. Trong ngôi làng lúc này, đâu đâu cũng là cảnh goblin giết hại con người. Một cô gái đang cố chạy thoát khỏi tay đám quái vật. Phía sau cô, 2 tên goblin đang cố sức đuổi theo. Đứng trên mái nhà, Koran đã chứng kiến hết cảnh này. Khi một con goblin chuẩn bị phóng giáo về phía cô gái, anh bất ngờ bay xuống cắt đầu của nó. Con còn lại sau khi thấy đồng bạn bị giết cũng quay lại xem xét. Nhanh chóng, anh ném cây rìu về phía nó. Con goblin thứ 2 cũng lên bảng đếm số. Mà cách hoàn hảo nhất để hoàn thành nhiệm vụ đó là giết toàn bộ lũ yêu tinh xâm lược ngôi làng. Sẽ có tổng cộng 25 con yêu tinh trong làng này. Vì vậy đánh du kích là cách tốt nhất để thực hiện nó. Bằng cách đó, anh ta đã giết được 9 con. Nhưng cách này sẽ mất hiệu quả khi số lượng yêu tinh dưới 15 con. Chúng sẽ bắt đầu cảnh giác và tập hợp lại một chỗ. Nên bây giờ là thời điểm sử dụng chiến thuật tiếp theo. Chọn quán rượu là nơi cố thủ. Đó là vì ở đây có một thứ rất quan trọng, thuốc hồi máu. Bạn có thể hồi phục máu của mình ngay lập tức sau khi đánh quái. Sau khi uống một bình thuốc,
tình trạng của cậu đã được cải thiện đáng kể. Bỗng nhiên một tiếng gầm lớn vang lên báo hiệu con đầu đàn đã đến. Chỉ thấy con này to gấp mấy lần lũ thông thường. Không những vậy nó còn được trang bị đầy đủ hơn những con khác. Bước lên, Rokan hỏi đều. Đang tìm tao à, con kia? Tới đây mà lấy mạng tao này. Thấy người chơi, nó gầm lên giận dữ, rồi ra lệnh cho những con khác lao lên tấn công. Nhìn thấy một con đang lao về phía mình, cậu liền triệu hồi ra 5-6 bình thuốc. Thấy hành động đó, con đầu đàn vẫn im lặng quan sát. Đổ toàn bộ số thuốc tăng chỉ số tạm thời vào miệng, cậu khiêu khích. Tao có thứ dành cho mày đây thằng chó. Lúc này một con yêu tinh đã lao đến phía cậu. Chỉ bằng tay không, cậu đã dễ dàng quăng nó sang một phía. Con yêu tinh lúc này đã nằm bất động sau cú ném. Tặng thêm cho nó một dìu, Rokan tiễn nó lên trời. Chứng kiến đồng bạn chết thảm, những con khác cũng điên cuồng lao vào. Nhưng nhanh chóng chúng cũng theo Voss gã bạn đã đi trước. Liên tục Rokan đổ sát hết con này đến con kia. Sau khi giết hết lũ yêu tinh lao tới, hệ thống hiện lên thông báo. Bạn đã có được thành tựu mới khi chống lại nhiều đối thủ mạnh hơn mình. Danh hiệu chiến binh thiên bẩm. Bạn sẽ được tăng thêm 3 điểm vào chỉ số sức mạnh và khéo léo. Tỷ lệ chí mạng sẽ tăng 5% khi chiến đấu với 5 người trở lên. Nhìn vào bảng chỉ số, Rokan cũng không khỏi vui mừng vì chỉ số vượt trội so với cấp độ 1 của mình, ngang với một người chơi cấp 10. Liền sau đó, đợt yêu tinh thứ hai đã xuất hiện. Siết chặt cây dìu cậu cười nên phấn khích. Nhanh chóng, từng con một bị cắt đầu khi chưa hiểu chuyện gì đang diễn ra. Mất hết kiên nhẫn, cuối cùng con thủ lĩnh cũng bắt đầu ra tay. Giơ ngọn đao lên cao, nó bổ thẳng xuống đầu Rokan. Hệ thống hiện lên thông báo, yêu tinh vũ trang cấp 15, nâng dìu nên đỡ cậu cười nhạo nó. Được rồi, mày vẫn chưa chạy trốn à, con boss đần độn. Hết chương 3. Sự trở lại của người chơi cấp SSS. Chương 4. Lúc này con yêu tinh đã trở nên mất kiểm soát, nó liên tiếp vung đao về phía Rokan. Tuy đã né được phần lớn chiêu thức nhưng cậu vẫn bị dính một chút sát thương. Điên cuồng nó bổ thêm một nhát chí mạng xuống cậu ta. Dư lực của cú đánh tạo ra sóng khí thổi bay một mảng đất đá. Nhìn con quái, Rokan cũng phải đau đầu vì thực lực của nó vượt xa những con goblin thông thường. Tuy nhiên yêu tinh vẫn chỉ là yêu tinh. Xách búa, cậu lao thẳng về phía nó. Lúc này, con goblin cũng giơ trường đao chuẩn bị bổ tới. Mặt đất bị rung chuyển sau cú bổ của nó. Nhưng từ những lần giao đấu trước, cậu đã nhận ra quy luật của con quái này. Sau khi nhảy lên né đòn, cậu vung dìu bổ thẳng xuống cổ con yêu tinh. Nhưng cú bổ chỉ làm nó mất đi một bên tai. Con quái ngoái đầu nhìn Rokan bằng ánh mắt chết chóc. Mà Rokan cũng cảm thấy ngoài ý muốn khi không giết được nó. Bất ngờ con yêu tinh chụp lấy tay cậu ta. Gầm lớn một tiếng, nó quăng cả người cậu ta xuống mặt đất. Lập tức hệ thống vang lên cảnh báo. Bạn đã chịu 355 sát thương. Sinh lực giảm còn 20%. Sau cú quật, con quái lập tức giơ chân lên, định dẫm nát Rokan. Chỉ nghe uỳnh một tiếng, cả mặt đất rung chuyển theo cú đạp của nó. Lăn mình tránh thoát, Koran cũng phải toát mồ hôi sau khi chứng kiến uy lực cú đạp. Cậu thầm than rắc rối khi đụng độ với con boss này. Khả năng phòng thủ vượt trội khiến cậu không thể đả thương nó ở thời điểm hiện tại. Thuốc cường hóa sẽ hết tác dụng sau 5 phút nữa. Vậy là cậu quyết định chơi tất tay với nó. Nhìn thấy biểu hiện lạ của người chơi, nó cũng không vội có hành động kế tiếp. Nhưng đột nhiên, Rokan lại quay xe 180 độ, anh bỏ chạy thục mạng. Nhìn thấy cảnh này, con boss cũng ngẩn người một lúc, nhưng sau khi hiểu ra nó gầm lên giận dữ. Sau đó dùng hết tốc lực đuổi theo. Mà phía trước, Rokan cũng vắt giò chạy trối chết. Sau khi bị cắt đuôi, con boss điên cuồng sục sạo mọi ngóc ngách để tìm ra Rokan. Bất ngờ, nó như phát hiện ra điều gì, dừng lại trước một tòa nhà. Nó trưng ra một nụ cười kinh tởm. Mà lúc này, Rokan đang trốn trên gác mái của tòa nhà. Kiểm tra lại thương thế, anh thầm mắng mấy tay làm game. Có cần tận tâm đến mức mô phỏng cơn đau một cách chân thực thế này không? Triệu hồi cuộn giấy kháng hỏa cấp thấp, sau cùng anh cũng quyết định sử dụng vật phẩm cuối cùng của mình. Sau khi dùng xong anh tự nhủ. Được rồi, giờ mình chỉ cần dụ. Còn chưa nói xong thì bức tường bên cạnh anh đã bị phá tung. Sau khi phá xong, con boss chậm rãi tiến vào. Vừa nhìn thấy nó, anh đã nở một nụ cười thân thiện. Không nói hai lời, nó vung đao chém loạn xạ về phía Rokan. Đường đao liên miên không dứt khiến cậu ta phải không ngừng tránh né. Trong không gian kín, cậu bắt đầu cảm thấy khó khăn trong việc tránh chiêu. Ngay lập tức cậu đã bị trúng chiêu đầu tiên, may mắn là Rokan đã kịp đưa dìu ra đỡ. Nhưng dư lực của cú bổ cũng khiến cậu bay thẳng về phía sau. Lúc này sinh lực của cậu chỉ còn lại 10%. Không để mất cơ hội, con boss vội vung đao lao tới. Cánh tay cầm dìu của Rokan bỗng siết chặt, cậu gầm to một tiếng rồi phóng dìu về phía con quái. Chỉ thấy lưỡi dìu xoay tít trong khoảng không, vậy mà lại sượt qua đầu nó trong gang tấc. Nhìn thấy vẻ mặt đắc ý của con yêu tinh, Rokan cười hỏi: Mày có thấy vui không? Cứ cười như mày muốn đi, vì đây là lần cuối mày được cười đấy. Đoán được có gì không ổn, con boss liền quay lại kiểm tra.
chỉ thấy chiếc rìu sau khi bay đi đã chém gãy một chiếc cột nhà. Leo lên cửa sổ, anh giơ ngón tay giữa về phía nó, rồi chuẩn bị lao ra ngoài. Thấy tòa nhà sắp sập, con yêu tinh cũng khẩn trương chạy về phía anh. Nhưng chưa đến nửa đường, nó đã bị mái nhà đè bẹp. Mà lúc này, Rokan cũng bình yên thoát ra ngoài. Vừa lúc đó từ căn nhà cũng phát ra một tiếng nổ lớn. Hệ thống vang lên thông báo, bạn đã đánh bại Goblin có vũ trang, sinh lực còn dưới 1%. Dù chiến thắng, nhưng cậu ta đã phải lấy hết tiền vốn và đặt cược mạng sống của mình. Căm tức kẻ đã đẩy cậu vào bước đường cùng, Rokan lớn tiếng chửi Odin. Cậu thề sẽ cho hắn nếm trải gấp trăm lần những gì cậu đã phải chịu đựng. Hệ thống lúc này hiện lên thông báo, bạn đã hoàn thành hướng dẫn. Bạn đã đánh bại kẻ địch lớn hơn 10 cấp. Bạn đã nhận được danh hiệu hậu duệ của David. Bạn đã nhận được danh hiệu 1/17. Bạn đã nhận được danh hiệu không thể ngăn cản. Nhận được liên tiếp 3 danh hiệu, Rokan reo nên sung sướng. Hệ thống lại tiếp tục thông báo, bạn sẽ nhận được phần thưởng: một miếng bánh mì cứng và 50 đồng. Bạn đã nhận được 5 áo giáp vô danh. Nghe được số lượng phần thưởng mình nhận được, Rokan cười không khép được miệng. Mở cửa sổ trạng thái, cậu kiểm tra những gì mà danh hiệu đã đem lại cho cậu. Im lặng một lúc, cuối cùng cậu cũng phải thốt ra câu điên rồ, vì những thứ đó nằm ngoài sức tưởng tượng của cậu. Rokan, chủng loại con người, cấp 1, chức nghiệp không. Bánh mì cứng, một miếng bánh thông thường, tuy khó ăn nhưng còn hơn không có gì. Hộp vô danh, một chiếc hộp không biết có gì ở bên trong. Tất cả phải dựa vào vận may của bạn. Hết chương 4. Sự trở lại của người chơi cấp SSS. Chương 5. Sau khi đánh bại con boss yêu tinh, Rokan đã nhận được liên tiếp 3 danh hiệu. Nhìn vào những danh hiệu vừa nhận được, anh cũng run lên vì sung sướng. Danh hiệu không thể bị cản phá của anh ta lại thuộc loại huyền thoại. Nó buff cho người sở hữu khả năng giúp quan hệ của bạn và những NPS trở thành trung lập, và tăng độ thiện cảm với các NPC khác. Nhưng quan trọng nhất là việc giảm đến 30% trình độ cần thiết để tăng cấp kỹ năng. Nhìn vào danh hiệu huyền thoại mà mình vừa có được, anh chàng cũng không dám tin đó là sự thật. Không những có 2 buff khủng, nó còn có thêm những hiệu ứng ẩn đang chờ mở khóa. Anh định lợi dụng danh hiệu này để tăng cấp một cách thần tốc. Với kỹ năng hậu duệ của David, hạng độc nhất, tất cả chỉ số của người sở hữu sẽ tăng 10% khi chiến đấu với đối thủ có cấp cao hơn. Còn danh hiệu 17 chiến 1, hạng độc nhất, sẽ tăng điểm phòng thủ từ 10 đến 30% dựa theo số đối thủ bạn phải đối mặt. Sau khi kiểm tra xong bảng chỉ số, cậu ta liền mở toàn bộ số dương mình đang có. Tại thành phố Pocket, tân thủ thôn, một pháp trận truyền tống đột ngột xuất hiện không báo trước. Mà kẻ mới đến chính là Rokan. Đã rất lâu rồi, hắn mới có dịp trở lại nơi này. Ngửa mặt lên trời, hắn hét lên sảng khoái. Nhìn lượng người chơi xung quanh, không ngoài dự đoán. Ở đây đã chật kín tân thủ, dù trò chơi mới chỉ khởi chạy vài giờ trước. Mà một số kẻ đã có mặt ở đây từ sớm. Bất chợt, cậu nghĩ ngay đến Odin và những kẻ trong hội Ragnarok. Cậu phải tìm bọn chúng từ sớm. Nhưng nghĩ lại, điều đó hơi quá sức so với một tân thủ. Nhớ lại, Odin cũng chỉ trở thành danh cơ và đạt danh hiệu vua sáng tạo 2 năm sau khi trò chơi khởi động. Thời điểm đó, hắn đột ngột xuất hiện và lôi kéo hàng tá người chơi có thứ hạng cao theo hắn. Vì hắn, bọn họ còn đổi cả tên in-game và ngoại hình. Nên có một số người vẫn gọi họ là lũ cosplay lập dị. Bọn họ mô phỏng theo những vị thần Bắc Âu và Hy Lạp. Rokan tự hỏi, danh tính của tên Odin này là gì mà lại có thể thu phục được những người kia bán mạng cho hắn? Phải chăng hắn được hậu thuẫn bởi những tập đoàn lớn nên mới có đủ tài lực để có thể mua chuộc bọn họ? Cuối cùng do không có chút manh mối nào, nên Rokan cũng chỉ biết vất chuyện đó qua một bên. Điều quan trọng bây giờ là phải thật mạnh trước khi gặp bọn chúng. Bước đi giữa những tân thủ, anh thầm tính toán một kế hoạch hoàn mỹ để tăng sức mạnh trong thời gian ngắn nhất. Đang bước đi thì cậu bị một giọng nói trầm ổn gọi lại. Này cậu kia, có muốn mạnh hơn không? Vậy thì lại đây. Quay lại, chủ nhân của giọng nói vậy mà lại là một lão già lực lưỡng đang khoanh tay nhìn cậu. Sau khi thấy cậu, lão gì vội nháy mắt với ra ám hiệu, đưa tay lên cằm. Rokan thầm đánh giá những người mới đang nỗ lực tập luyện phía sau cậu ta. Nhìn ông già, cậu cất lời đề nghị. Tôi muốn sử dụng sân tập. Thấy có khách hàng, lão già liền xoa tay thành thạo nói. Ta nhìn thấy tiềm năng toát ra từ cậu, vì vậy ta sẽ giảm giá xuống còn 20 Cooper. Cậu đồng ý chứ? Lúc này hiệu ứng của danh hiệu cũng được kích hoạt. Thiện cảm của người sở hữu và NPC sẽ tăng lên. Nhận được lợi ích của hiệu ứng, cậu ta cũng ngạc nhiên vì công dụng ngoài ý muốn của danh hiệu. Vì bình thường giá cho một lần tập rơi vào khoảng 30 Cooper. Tiến vào trong sân tập, cậu lại nhớ về những ngày đầu tiên đặt chân tới đây. Vận lực, cậu tung một cú đấm về phía con bù nhìn gỗ. Đối với những tân thủ, đánh bù nhìn là một trong những cách dễ nhất để kiếm điểm kinh nghiệm. Vì vậy mà nhiều người chơi đã tranh thủ vào đây cày level. Nhưng họ sớm nhận ra, cách này rất kém hiệu quả. Thà dùng thời gian đó để đi làm nhiệm vụ cho NPC còn hiệu quả hơn.
Mà nếu cố đấm ăn xôi ở lại đây thì phí phòng tập cũng như đồ ăn tiêu hao càng nhiều, trong khi lượng điểm thu thập lại chẳng đáng là bao, nên ở đây càng lâu càng bất lợi. Tuy nhiên tăng cấp không phải là mục đích duy nhất của sân tập này. Sau khi đấm liên tục vào con bù nhìn, cuối cùng thì giới hạn chịu đựng của nó cũng đã đạt ngưỡng. Con bù nhìn đã bị phá hủy, mà lúc này điểm sức mạnh của cậu ta cũng tăng thêm 1 điểm. Đây chính là điều cậu ta đang nhắm tới, đánh con bù nhìn đến khi cạn kiệt thể lực. Bạn sẽ được cộng 1 điểm chỉ số, nhưng giờ người duy nhất biết điều này chỉ có cậu ta. Mà có biết thì cũng không ai thèm dùng, vì đánh quái lên cấp sẽ tăng chỉ số nhanh hơn. Sau khi sử dụng bánh mì cứng, cơn đói của cậu đã giảm bớt phần nào. Quệt mồ hôi cậu tính toán. Ở những cấp thấp việc nên cấp khá dễ dàng nên 1-2 điểm chỉ số chẳng là gì. Nhưng ở cấp 100, 200 đó lại là câu chuyện khác. Khi đó mỗi điểm chỉ số vượt trội đều quan trọng như vàng. Nhanh chóng cậu đã quay trở lại công việc. Cứ như vậy, Rokan cần mẫn đánh người gỗ trong 10 ngày sau đó. Đây không biết đã là con người gỗ thứ bao nhiêu của cậu ta. Những người ngoài đều nhìn cậu ta như quái nhân. Thời gian này, số người bỏ cuộc cũng dần tăng nhanh. Không quan tâm đến lời bọn chúng nói, Rokan vẫn kiên trì luyện tập. Tung một cú đá quyết định, cuối cùng con người gỗ cũng bị hạ. Hệ thống lại vang lên thông báo. Bạn đã nhận được thành tựu mới vì tăng điểm trong sân tập đến mức tối đa. Bạn đã nhận được danh hiệu công nhân chăm chỉ. Hiệu ứng bạn sẽ phải đạt ít hơn 10% kinh nghiệm để nâng cấp. Bạn đã phá hủy con bù nhìn dưới 1 phút, bạn sẽ nhận được danh hiệu người đàn ông mạnh nhất làng. Sức mạnh cộng 5. Vui mừng vì cuối cùng cũng có thể rời khỏi sàn tập. Nhưng ông già chủ nơi này đã ngăn cậu ta lại. Ông hỏi cậu có muốn mạnh hơn không? Nếu cậu có thể đi theo ông ta, ông ấy sẽ cho cậu xem vài thứ. Biết đây là nhiệm vụ ẩn, Rokan cũng ngạc nhiên vì đây là lần đầu cậu nghe về nó. Hết chương 5. Vậy nhiệm vụ ẩn của ông già nói tới là gì? Odin thực sự là ai? Tất cả sẽ có trong những chương tiếp theo của bộ truyện. Nếu bạn là người mới hoặc chưa đăng ký, hãy dành chút thời gian để ấn nút đăng ký ủng hộ kênh. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.